Em cứ đi như thế này. À dạ. Như thế này. Giờ không đi tới được mà đi lui thôi. Dạ. Không cái khi mà chụp hình. Quyền này là sống ảo lắm nha các bạn. Trời ơi các bạn thấy không? Quyền bấm phím nhanh không? Là có một tay là bợ vô đây nha Trung. Quay cho kỹ cho này nè, một tay bợ đây. Đó, rồi một tay bấm phím. Yeah. Đây là cách mà Huyền học đại học rồi ra dạy học nè các bạn. Xin chào những người bạn vui vẻ của kênh Độc Lạ Bình Dương. Kính thưa các bạn có biết là Phú đang đứng ở đâu không? Em có biết là mình đang đứng ở đâu không? Dạ không. Kính thưa các bạn, đây là làng Đại học Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay tụi mình sẽ đi gặp một cô gái có thân hình rất là đặc biệt và sở hữu một nghị lực sống tuyệt vời. Huyền có biết là tí nữa mình sẽ gặp ai không? Tí mình sẽ gặp chị Huyền đúng không? Đúng rồi, có rất là nhiều khán giả của kênh Độc Lạ Bình Dương đứng kia khi nhận ra tụi mình. Giờ ta hỏi thăm ha. Vô đây ăn phở nha con. Dạ, ăn phở. Dạ. Bữa nay đi quay đâu vậy con? Dạ, bọn em đi tìm một cô gái tên Huyền sống ở khu vực này. Ồ vậy hả? Đúng rồi, lấy hết đồ. Ôi nè cưng xíu kìa. Dễ thương xíu rồi. Ủa mấy đứa kia đâu? Dạ, mấy bạn kia về nhà chơi hết rồi, có mình Huyền ở lại à. Nè bữa nay sơn móng tay màu đỏ luôn rồi nè, thấy chưa? Ủa nhà đâu chị, nó kêu thấy tao đâu biết. Đâu chị? Chị cũng hay xem kênh hả? Biết bé Huyền này hả? Biết, biết tên. Nhìn là biết liền, cái gì cưng không? Dạ. Biết anh Phú. Đó, người ta còn biết anh Phú. Cái bé mà bị mắc trộm. Nó ở đâu? Đây chỗ nào? Bị mất trộm hả? Bị mắc hết trơn rồi, ngày qua kia khóc quá chị khóc rồi. Trời trời. Chúc lại quán phở ăn ba phở rồi mời đi về nghe không? Nghe không? Trời ơi, tao thu vậy hả? Kính thưa các bạn, cái khu trọ của Huyền thì nằm ẩn khuất trong một cái góc vắng của làng Đại học Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Chào em. Dạ, nhìn xinh gái ha. Em sống ở đây với ai? Dạ em ở một mình. Ở một mình thôi hả? Em có thể đi lại được không? Huyền ra đây đi. Rồi các bạn coi nhìn thương không? Huyền hôm nay bao nhiêu tuổi rồi? Dạ em 30. 30 hả? Dạ. Dạ con đổi cái giày này tại con Đây đội giày đó. Sao giày kia không mang mà đổi giày? Dạ ở trong nhà nếu mà đi ra ngoài lăn là đi vô đây dùng nước là nó sẽ bị bệnh vòng á. Anh nghe nói em mới bị mất trộm hả? Dạ. Thì hôm qua em phải nhờ hai bạn qua đây ở lại cùng với em. Sợ quá hả? Dạ sợ lắm. Tí là buổi mất đồ thì không nói nhưng mà cái cảm giác mà họ vào đây á. Em với em gái đang ngủ đây, người ta lấy. Dạ. Trời ơi. Ngủ mà không hay biết gì luôn. Vậy là người ta phá cửa. Em có khóa trong không? Có. Ý là em chỉ đưa lại chốt lại. Mà. Chị gài chốt lại cái gì? Em trước học. Dạ em học công nghệ thông tin nhưng mà giờ em bên đào tạo content trade sale á. Em đi làm 2 năm. Wow, có nhiều bạn khen quá ha. Đây là Thi viết văn hả? Dạ. Còn cái trong này là gì? Giải nhất 1 tỷ luôn. Anh nữa, người ta lại cố động lực đi vô thăm em lần nữa. Nói quá trộm vô thăm lần nữa hả? Em đang nói là em thả thính quá trời không ai lấy em mà đồ em không có làm gì người ta vô tự lấy gì đó. Yeah. Nhưng mà em cứ thả thính trên kênh Độc Lạ Bình Dương mà anh đi đảm bảo là có người lấy. Em cũng thấy trên nhóm anh bao nhiêu là trai đẹp. Bao nhiêu là trai đẹp á? Không, mình anh Trung quay phim là trai đẹp tới ai đâu. Em thích sống ảo lắm anh. Có người mà quay phim cho em nữa thì càng hợp đôi chứ sao nhỉ? Ở đây là cái chỗ em nấu ăn á hả? Dạ. Ơi thương không? Giờ mới thấy là em có cái móng tay dài dữ hả? Tại vì đây là cái này là giúp em làm những cái việc mà ý là tay con cái dai tay trở nên mềm. Em lấy đồ hay là em nấu ăn hay là cái gì đó bóng. Trời ơi quá trời đặc biệt luôn các bạn. Trời ơi mình xưa giờ chưa thấy cô gái nào có bàn tay nó độc lạ như thế này nha. Là mấy cái móng này là giúp em nhiều việc á để lấy đồ hả? Mấy ngón này là có cử động được không? Giờ nói chỉ vậy thôi ạ. Như vậy thôi. Dạ. Rồi vì cho chắc nha. Em có nhiều anh chị em không? Dạ 3. 3 hả? Ít hơn chị một nửa luôn á, chị có 7 anh chị em luôn á. Chị là con thứ mấy? Chị là con thứ 4. Em là thứ 2. Ủa học của chị ở đâu? Chị ở Đắk Nông.
Em tự đi như thế này được sao không? Dạ không, dạ ở trong trung tâm thôi. Em để luôn nhá. Dạ. Em mơ thấy là cảnh sát đó, họ đến đó, ngay cái chỗ mà phòng kế bên em họ ở để họ bảo vệ cho em. Ghê. Biết đâu lên kênh anh xong rồi cái tự nhiên cái thằng trộm nó thấy thương em quá nên em trả lại sao? Và lên. Em cũng hy vọng thế. Tại vì mất đồ thì thật sự là cũng tiếc, nhưng mà nó không ám ảnh bằng cái việc mà cảm giác của mình cứ lo sợ, mình không được cái tinh thần mà thoải mái vui vẻ như lúc trước mà. Em có cần là đi xuống nhà anh để anh bảo vệ em 24/24 không? Thôi bây giờ mình quay lại cái câu chuyện ha. Thì cách đây khoảng 1 tuần gì đó thì nhân viên của anh á có nhận được cái hình ảnh thông tin từ em. Anh coi anh cũng rất là xúc động. Hình thể em nó như vậy á thì anh nghĩ là cuộc sống em gặp rất là nhiều khó khăn. Nhưng mà điều làm anh cảm thấy thú vị là cái thần thái của em á. Nó rất là vui và yêu đời, mà anh lại thích những người như vậy. Ngay cả em lúc này cũng vậy, mới bị trộm gần như là mất tất cả gia sản luôn, nhưng mà cái kiểu em á cũng tốt lên một cái vẻ là hồn nhiên yêu đời. Anh thích những người mà người ta có một thái độ sống nó vui vẻ vui tươi như vậy. Anh muốn hỏi thăm em một tí là cái câu chuyện cuộc đời của em á, từ khi bao giờ thì chân tay mình nó là không phát triển như vậy? Lúc mẹ em mang bầu em á thì mẹ em đi làm và mẹ em bị tai nạn, tức là bị đau bụng á, xong mẹ đi khám thì người ta nói là tay chân em là bị như vậy rồi, tức là cha mẹ em biết trước là em sẽ bị sinh ra là bị khuyết tật nữa. Khi đó thì bác sĩ cũng khuyên là bỏ em đi, tại vì sinh em ra thì cũng sẽ khổ, nhưng mà mẹ em nhất quyết giữ em lại. Khi mà sinh em ra thì em thấy là mình là một người may mắn rồi. Mẹ biết là sinh em ra thế nào là cũng sẽ khổ hơn người ta, đúng không? Chắc chắn là biết khổ rồi, nhưng mẹ vẫn nhất định là phải sinh em ra. Em bị mà mẹ trêu chọc, nhưng mà cha em lại nói là con có giỏi đến mức nào thì cha cũng không tự hào bằng việc là con hài lòng với những gì mà con đang có. Bởi vì con hài lòng, con vui vẻ, con lạc quan thì đó mới là điều mà cha tự hào nhất. Em cảm thấy cuộc sống này đáng sống, và em cũng thấy là dù em gặp cái chuyện gì đi nữa thì em vẫn biết là ngày mai nó sẽ ổn. Khi nào em cũng thấy vui vẻ và lạc quan như thế. Và hôm nay em bắt đầu cũng vậy, em gọi điện về cho cha mẹ. Nếu như nhiều cha mẹ khác thì chắc chắn là sẽ lo lắng và bắt em về hoặc là cái gì đó. Nhưng mà điều em cần là cha mẹ em và những người thân để tin tưởng ở em, tin rằng em sẽ làm lại được thì em sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Và đúng là như vậy, khi mà em gọi điện về em nói với cha mẹ em là em bị mất đồ như thế, mất thì thôi con, mình làm lại được mà. Cha mẹ tin mình làm được thì bản thân mình cũng sẽ tin là như thế. Anh nghe em nói là em mất 2 cái laptop không? Có 3 cái điện thoại ha. Tổng cái tài sản bị mất là hơn 60 triệu ha. Thì cái đó là do em tự làm ra hay là do cha mẹ cho? Máy laptop của em là tự em làm em mua. Và 3 cái điện thoại là 2 cái của em cũng là em làm em mua. Và 1 cái của em gái em cũng là của em mua cho em gái. Anh nãy có nghe em nói một cái chi tiết anh rất là thương, là dường như có vẻ như là tay chân em thế này là do ảnh hưởng từ cái lần mà mẹ mang bầu rồi bị tai nạn giao thông à? Dạ không, mẹ em đi làm nông á, xong em bị té xe, kiểu như là đi lên xe lên xuống xe khi mà làm việc á, chứ không phải là bị tai nạn giao thông. Rồi mẹ bị té hả? Dạ. Té rồi ngã ra luôn. Rồi sau lần đó mẹ nhập viện rồi bác sĩ chẩn đoán là thai nhi là có dấu hiệu là không bình thường. Dạ. Từ khi mà mẹ bị té là mẹ phải cột bụng lại, tức là cái người mà bác sĩ đó là họ phải buộc bụng mẹ lại để giữ cái thai lại á. Tại vì hồi đó anh biết là 30 năm trước mà nên y tế nó chưa phát triển như bây giờ, cho nên là mọi thứ là mẹ phải chịu hết. Khi mà sinh em ra thì mẹ thấy có dấu hiệu gì lạ không? Thấy em vậy thì bế em đi chỗ khác, tại vì họ không hình dung ra được là sinh em ra là em hình hài như vậy. Vì khi em sinh em ra, 2 cái tay em là dính lên người này, chân em cũng bắt lên người luôn, tức là tất cả mọi thứ nó giống như một cục thịt và có cái đầu đấy. Khi đó là mọi người bế em đi chỗ khác và giấu mẹ em đi. Mẹ em thì gào khóc tìm con, kiểu như mẹ em biết chắc là em sẽ như vậy rồi, mẹ chỉ cần có em thôi chứ không phải là bình thường hay là khỏe mạnh nữa. Lúc nhỏ em ăn cơm, nó xúc cơm lên thì té đổ rồi vỡ bát vỡ chén gì đó, nhưng mà mẹ chấp nhận điều đó. Mẹ chấp nhận là sẽ dọn lại đồ sau đó và chấp nhận mua lại đồ sau đó, nhưng mà sẽ cho em dùng những thứ mà người khác vẫn dùng bình thường. Ví dụ như người khác thì dùng ăn chén sứ thì em cũng sẽ được ăn chén sứ, chứ không nhất thiết là phải ăn chén nhựa, mà mẹ sẽ cho em làm. Ví dụ vỡ thì lần sau mẹ sẽ làm thế nào đó để cho em khắc phục được cái điều đó.
luôn động viên em sẽ làm được những cái mà giống như người bình thường để làm, để cho em có cuộc sống mà em mong muốn, chứ không phải là cứ tạo cho em những cái mà thuận lợi nhất. Dù tay chân như vậy nhưng mà anh thấy em là cũng có thể là di chuyển ở trong một cái đoạn đường ngắn á. Dạ. Như vậy là chắc cũng phải mình phải tập luyện nhiều lắm đúng không? Em nghĩ đây là một điều kỳ diệu á. Dạ. Lúc trước mà khi mà em ở 7 tuổi á, là ba mẹ em đem đi chữa bệnh rồi mổ xẻ rất là nhiều, đây sẹo đấy ạ. Dạ. Chân em mỗi chân là 3 cái vết sẹo nữa. Wow. Dạ. Vì sao? Đi phẫu thuật anh. Đi phẫu thuật lúc mà em 7 tuổi á. Nhưng mà khi em đi phẫu thuật về thì vẫn vậy, không đi lại được, không cầm nắm được. Tức là nó chỉ tay em thì lúc trước nó gấp cái này, nhưng giờ phẫu thuật là nó thẳng ra tí thôi. 14, 15 tuổi thì khi đó cha mẹ em đi cầu xin ông Thánh An Tôn, tức là một cái ở bên đảo em á. Xong rồi cái đi về thì mấy bữa sau đó em đứng dậy em bật tivi, tức là em không có đi được nhưng em vẫn cố mà kệ vịn tường rồi đứng dậy để mà bật tivi ở trên cao được. Xong bữa đó thì những em bật xong thì em lùi được mấy bước để em ngồi xổm xuống, tức là lùi 3 bước gì đó, đi bằng lùi thôi. Xong sau em tập em đi ngang, xong rồi cái dần dần em đi thắng. Lúc đó là em đi bằng đi đôi giày ủng, mà đôi giày nhựa của em bé hồi xưa đó. Dạ, là em đi cái đôi đó mà đến khi em đi mà cho nó rách gần bên này, tức là chân em là dầm là bên phải này, nó dầm xuống thì nó rách luôn á. Xong phải gắn từng cục vải lên cái chỗ rách đó để mà đi mấy năm trời luôn. Kính thưa các bạn, cái điều mà mình khâm phục ở bạn Quyền đây tức là cái nghị lực. Những tưởng là Quyền không thể đi đứng được, nhưng mà nhờ cái nghị lực và sự kỳ diệu của tạo hóa mà Quyền ngày nay có thể là di chuyển được bằng đôi chân của mình trong những cái đoạn đường ngắn. Và trong cái hành trình mà tập luyện như vậy á, để có thể bước đi những bước đầu tiên ấy, thì đến nay á, là Quyền có thể đi khá tốt rồi. Như Huyền kể là phải mất rất là nhiều đôi giày mới có thể là đi đứng nó thành thạo như bây giờ. Rồi bây giờ em có thể là em biểu diễn, em đi lại vài động tác cho Trung quay được ha. Wow. Vậy là đi chân ngang hả? Dạ em đi như thế này. Còn ban đầu á, lúc ban đầu mà khi mà em mới biết bước đi đầu tiên thì em đi kiểu gì? Dạ em cứ đi như thế này. Vậy hả? Thế này. Dạ không đi tới được mà đi lui thôi. Dạ. Ý là nó không có cân bằng anh. Em có đặc điểm là đi rồi theo không đứng được. Em phải vịn một cái gì đó hoặc là nhấp chân như thế này. Đi được mà không đứng được. Dạ. Đến bây giờ cũng vậy luôn hả? Dạ đúng bây giờ, tại vì nó không cân bằng. Không cân bằng. Rồi cái giai đoạn thứ hai mà em đi ngang là em đi sao? Dạ đi như thế này. Thế là theo một chiều này thôi, chứ đi ngược lại đâu có đi được đâu. Còn hai tay của em là không có cử động được hả? Dạ không, tay em chỉ thế này thôi. Vậy sao em viết đồ như thế nào mà em học tới đại học hay vậy? Em mấy năm được vừa sạch chữ đẹp rồi đó. Mấy năm vở sạch chữ đẹp hả? Dạ, năm lớp 8 hay lớp 7 gì á, em được dạy nhất toàn trường vì vừa sạch chữ đẹp đó. Viết bằng gì? Viết bằng tay. Em bỏ tay đây em viết. Được mà. Dạ, tay em bỏ bút ở đây, em vịt đây, rồi kẹp cho cổ để em viết. Wow. Thưa các bạn, bây giờ mình coi thử mình đủ đồ quyến rũ đến mức nào nha, mình mượn cái bút quay viết. Em cho anh mượn cái bút quay viết xíu không em? Em tên là Yến Duy hả? Dạ. Em quê đâu? Dạ em ở Sài Gòn. Dạ Sài Gòn hả? Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Dạ 20. Trời ơi, nhìn xinh quá, cảm ơn Yến Duy nhiều nha. Trời ơi. Do là cây đây là cái không phải cây bạn. Đẹp quá. Đẹp quá, viết thêm vài chữ nữa coi. Này, đây anh kê cho viết này đó. Được chưa? Anh tên là gì Phú nhỉ? Quyền thích anh Phú đi. Phú. Biết rồi, thì anh Phú bảo yêu Quyền hả trời. Không có nha, vụ này không có nha. Nhưng mà công nhận á, chữ Quyền viết đẹp quá. Trời ơi, các bạn thật là kỳ diệu. Một cô gái mà không cần dùng ngón tay mà có thể viết được những dòng chữ mà nó đáng yêu như thế này. Trời ơi, anh phục em á. Anh cái chân thủ tiêu kìa. Thủ tiêu chứ. Từ nãy giờ thấy câu chuyện của chị Quyền thấy chị giỏi không? Cố gắng nhiều không? Dạ giỏi. Chị không có dùng cái ngón tay nào mà chị có thể viết vậy đó. Bao giờ mà Quyền cưới chồng ở nhờ chị viết thiệp cưới cho nha. Chị mình có người yêu chưa?
Hồi trước thì chỉ có, còn giờ thì chưa. Em chị có mấy người yêu, chị đã nói là chị có một người yêu rồi. Không, 4 người lận. Huyền có người yêu chưa? Dạ có rồi. Wow. Tên gì? Tên Huy hả? Không, tên Cường. Tên Cường. Quê ở đâu em? Quê anh Cường ạ. Quên mất rồi. Để coi từng có mấy anh Cường hả? Tên thì rất là nhiều anh Cường. Ủa sao hôm trước lên video nói yêu Huy, này nói yêu anh Cường? Tại vì Huy có người yêu rồi. Yêu người khác. Anh Cường nói là anh nặng bao nhiêu ký? Hả? Anh Cường rất là người bình thường, khoảng 40 kg. 40 kg. Quê ở đâu rồi? Thanh Hóa. Chị Hương qua công ty chơi được không? Được. Khi nào để đi qua chơi nào? Đi bây giờ cũng được, đúng không anh Trung? Anh chưa biết đâu. Em phải hỏi anh Trung. Sắp đi rồi. Chưa đi rồi. Ủa mà chị đi làm ở đây gần bao xa? Chị làm ở phòng với lại làm ở bên cái quán cà phê cà rốt cạnh bên đó. Thế chị cũng giỏi. Vậy chị bao giờ chị lấy chồng à? Thì khi nào chị có người yêu đã, giờ chưa có người yêu sao tính được khi nào lấy chồng, đúng không? Chị tự đi kiếm được, đúng không chị? Không, chị rất cần Huyền làm mai cho luôn á, ế lắm rồi. Huyền làm mai được không? Được đúng không? Kính thưa các bạn, đây bây giờ là Huyền sẽ biểu diễn khả năng vừa đi vừa cầm dù nha. Trời ơi, đôi chân đôi tay như vậy á mà vẫn đi rất là giỏi nha. Quá tuyệt vời. Đây là phong cách khi mà chụp hình. Đó, phong cách sao? Đó, gì? Huyền này là sống ảo lắm nha các bạn. 1, 2, 3. Rồi, quay cái dù coi ơi. Quay. Khoan từ. Đẹp quá. Có chút té gì á. Thôi đi học kìa, ai ẩm? Dạ em qua tay nhiều người lắm. Em qua tay nhiều người lắm. Em là tính là em xài đàn ông hao quá. Em đi xe buýt mà mỗi cô nhân viên xe buýt còn nói em là qua tay nhiều người mà chứ nói gì đến trường học em. Trường học em thì em đến nơi là thấy ai mà đứng đó là em nhờ bế liền. Đặc biệt là em phải tìm được người nào đẹp trai em nhờ. Bà cửa. Cô ơi, cô lấy cho con 20.000 thịt đi. Dạ. Em xem nấu lẩu. Nấu lẩu hả? Dạ. Bây giờ là có màn bán hàng của cô là sẽ được hàng triệu người coi đó cô. Rồi. Nên là cô lấy giá ưu đãi. Nào lấy giá ưu đãi mà chỗ đó chứ có lấy ấy đâu. Dạ. Bữa nay là em là đầu bếp chế biến, còn anh là phụ trách mảng chung chi nha. Đâu em đã không đồng mà sao đâu. Ủa, lẩu mà nấu thịt heo à? Dạ ở đấy không bán thịt bò. Nè các bạn, tụi mình vừa đi chợ mua xong một giỏ đồ, bây giờ là em về sẽ chế biến món gì? Dạ về chế biến món lẩu ạ. Lẩu heo đúng không? Dạ không, lẩu Huyền. Lẩu Huyền. Đây các bạn, đây là cái cách mà Huyền điều khiển chiếc xe lăn này nha, dùng cái khuỷu tay đẩy thôi. Rồi. Dạ trước tiên là mình sẽ bôi kem chống nắng nha. Em có điện thoại nữa. Hồi nãy em nói là em có 4 người yêu, là em nói thiệt luôn hả? Hả? Anh nghĩ sao vậy? Ý là qua thời gian thì em đã trải qua 4 mối tình nhưng mà giờ thì vẫn chưa quay lại á. Anh nghĩ rằng nữa. Nhưng mà 4 người đó lần lượt ra đây là do em bỏ hay là họ là hay là sao? Dạ kiểu gia đình bên kia không cho á. Dạ. Cái là gia đình mối thứ nhất không cho là em chuyển liền qua mối thứ hai à? Đâu. Em quen nhanh nhất là 3 năm. Lâu nhất là 3 năm. Nhanh Tại nhất vì... 1 tháng không? Nhanh nhất ha. Nhanh nhất, đúng rồi, nhanh nhất thẳng. Tại vì em rút kinh nghiệm chứ bộ. Em quen 3 năm đúng không? Mà người ta gia đình không cho. Xong rồi cái kết cuối cùng là không có đến được với nhau đúng không?
Thì đến cái người tiếp theo thì em cũng nói là quen 1 tháng thì em nói với người lớn đi, xong người lớn không cho thì em dừng lại 3 năm hay 1 tháng thì kết quả cuối cùng không đến được. Đấy, xinh rồi đó. Quá xinh, quá xinh. Thưa các bạn, hồi nãy Phú rất là bất ngờ với cái cách mà Huyền dùng hai cái tay của mình mà bấm điện thoại á, thành thạo quá này. Bây giờ Huyền biểu diễn cho mấy bạn coi cách Huyền soạn tin nhắn ha. Không, anh biết không, nói một cách tự hào là người yêu cũ mua đó. Người yêu cũ hả? Dạ. Dạ, chạm vào đi. Đây, cái này đúng không? Dạ. Còn cái móng tay mà em để dài này là dùng vào làm việc gì? Em thử làm một cái việc mà cần dùng tới cái móng này. Cái điện thoại em lấy gì? Em về lấy cái móng này, em bỏ vô đây để em lấy đây. Đó, bỏ vào đây lấy ra. Sẽ bỏ vào đây. Đó. Chưa thấy cái trường hợp nào mà có cái móng mà nó phát huy giá trị như vậy. Đấy cũng là một cái laptop là của người ta nữa. Kính thưa các bạn, bây giờ các bạn sẽ được tận mắt chứng kiến cách mà Huyền dùng máy tính. Như Huyền chia sẻ là Huyền học tới năm 4 của Đại học Công nghệ Thông tin nha các bạn. Đôi tay này mà lướt phím. Trời ơi, các bạn thấy không? Huyền bấm phím nhanh không? Là có một tay là bợ vô đây nha Trung. Quay cho kỹ cho này, một tay bợ đây. Đó, rồi một tay bấm phím. Đây là cách mà Huyền học đại học rồi ra dạy học mà các bạn. Tất cả là qua mạng, qua máy hết. Thôi để anh về anh đăng ký khóa học của em đi, làm trước cho nó tốt. Chuẩn SEO có nghĩa là nó sẽ tốt cho cái việc mà để bài lên tốt ở trên Google anh. Dạ. Tăng cái lượt tìm kiếm trên Google đúng không? Ví dụ như ai đó bán một món hàng gì đó mà biết cái kỹ thuật chuẩn SEO này thì có thể là tìm được khách hàng thông qua cái lượt tìm kiếm trên Google. Đó là cái giá trị của chuẩn SEO. Đây là em gõ một cái từ khóa của một cái doanh nghiệp mà họ đã SEO bài viết lên ha. Inox Đài Loan. Của sếp Inox là nó đứng trên top 1 của tìm kiếm Google là do nó chuẩn SEO đúng không em? Đúng rồi. Thì em sẽ làm giúp cho những cái doanh nghiệp hoặc là những cái đơn vị nó đứng ở trên cái top này khi mà người ta họ gõ tìm kiếm đúng không? Dạ, tức là em dạy cho người ta biết được cách viết được bài lên 5 top này. Xin chào khán giả của chương trình Độc Lạ Bình Dương. Hôm nay Huyền sẽ nấu món lẩu, món mà Huyền chế biến ra để anh Phú và các anh bên chương trình Độc Lạ Bình Dương thưởng thức. Để chị làm ha, cái gì em không lấy cho chị nói em làm sau ha. Phụ cái này là phụ chị Huyền nha. Nhanh lên Huyền nhỏ ơi, cho chị ít hành đi. Mình xào lên cho nó thơm đúng không? Dạ. Đây, mình thịt vô nè. Huyền thấy chị Huyền cầm kéo siêu không? Bình thường là ở nhà là em vẫn nấu như vậy hả? Em cầm luôn ạ. Rồi em cầm cho chị cắt hả? Rồi, rửa nha. Ngũ đường bự dữ vậy. Đường kiến. Em múc được cái muỗng luôn. Chị bỏ hết luôn nha. Niềm sao cho ngon lành nha. Dạ, mày anh đòi rồi không ngon nó cũng sẽ ngon cho con. Trời ơi, thơm quá rồi. Anh Phú thấy thơm không? Lẩu Huyền Huyền đó. Trong đó là có gì á? Có tình cảm và tình thương của Huyền. Trời. Giờ tiêu chí của Huyền như thế nào Huyền? Dạ, vui tính, đẹp trai, có bản lĩnh, có nghị lực. Chớp cãi lời mẹ hả? Không, em không muốn là người ta cãi lại mẹ, nhưng mà em muốn người ta là cùng em cố gắng. Đến khi không cố gắng được nữa thì đó mới bỏ cuộc thì em cam tâm. Mà bây giờ quen là rút kinh nghiệm là đầu tiên là thấy sao? Tức là rút kinh nghiệm là ta bắt trước ba mẹ chấp nhận đi quen, con không thôi. Không còn thời gian để mà chờ đợi nhau nữa. Kính thưa các bạn, đây món lẩu Huyền đã xong, bây giờ tụi mình thưởng thức ha. Đây là cái chén mình vừa múc ra cho Huyền nè, mà không hiểu cách Huyền cầm ăn như thế nào.
À là ăn vậy hả? Rồi múc sao em ăn thử anh xem với. Đang cứ lấy cái tay em. Anh sợ nó rơi không? Không rơi đâu. Đậu tâm chụp. Vậy là đưa cái muỗng giữa cái bàn tay ăn hết cái này không? Vậy thôi, vậy anh ăn đây. Bây giờ tụi anh ghé đây thăm em ha, có chút quà nhỏ tặng em ha, uống cà phê thôi không có gì ha. Cái này nè giống như cái kỷ niệm ha, một cái kỷ niệm của anh với em ha. Dạ, cảm ơn anh. Rồi sau này có nhìn vô đây là nhớ anh. Dạ. Không phải nhớ kênh Độc Lạ Bình Dương, nhớ phải nhớ anh. Rồi chúc em sức khỏe nhiều ha. Tới đây mà anh gặp em là cũng tiếp cho anh nhiều nghị lực sống lắm đó. Cảm ơn anh chương trình đã tạo điều kiện để cho em được lên sóng chương trình ngày hôm nay ạ. Rồi em sẽ cố gắng nhiều hơn. Rồi khi nào mà rảnh thì xuống Thủ Dầu Một ghé anh chơi ha. Dạ. Các bạn thân mến, mình xin tạm ngưng video ở đây ạ. Các bạn đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để đón xem những video tiếp theo trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Xin cảm ơn các bạn.